24 giờ định mệnh, bí mật người hùng không ai ngờ thầm lặng cứu Sài Gòn 1975. Chào khán giả kênh Lịch sử Tinh Hoa. Xin chào tất cả các bạn yêu lịch sử, những người luôn đam mê khám phá những câu chuyện hào hùng, những góc khuất đầy cảm xúc và những nhân vật thầm lặng đã làm nên những trang sử vẻ vang của dân tộc Việt Nam. Chào mừng các bạn đã trở lại với Lịch sử Tinh Hoa, nơi chúng tôi kể lại những câu chuyện lịch sử bằng tất cả sự trân trọng, chi tiết và cảm hứng. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau ngược dòng thời gian, trở về một thời khắc trọng đại, một cột mốc không thể nào quên trong lòng mỗi người Việt Nam ngày 30 tháng 4 năm 1975, ngày Sài Gòn được giải phóng, ngày non sông thu về một mối, chấm dứt hàng chục năm chiến tranh đau thương. Nhưng, ẩn sau những giây phút hoành tráng, những hình ảnh xe tang quân giải phóng tiến vào dinh độc lập, có một câu chuyện ít người biết đến, một câu chuyện đầy kịch tính về một nhân vật bí ẩn, can đảm và vô cùng đặc biệt, luật sư Triệu Quốc Mạnh. Ông là người bất ngờ được bổ nhiệm làm chỉ huy lực lượng cảnh sát Sài Gòn, ra định trong đúng 24 giờ cuối cùng của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa. Một luật sư 34 tuổi, một thẩm phán tài năng, tại sao lại trở thành cảnh sát trưởng? Tại sao Tổng thống Dương Văn Minh lại đặt niềm tin tuyệt đối để giao phó nhiệm vụ quan trọng này? Trong 24 giờ ngắn ngủi ấy, ông đã làm gì để ngăn Sài Gòn rơi vào cảnh hỗn loạn, cảnh máu chảy đầu rơi? Hành động của ông khi dám trốn lệnh cấm của Ban Chí vận cách mạng để chui vào chính quyền Sài Gòn có phải là một mạo hiểm lớn, thậm chí đánh cược cả mạng sống? Tất cả những bí ẩn đó sẽ được giải đáp trong video ngày hôm nay. Hãy cùng chúng tôi bước vào một hành trình lịch sử đầy cảm xúc, nơi lòng yêu nước, trí tuệ và sự hy sinh thầm lặng đã tạo nên một kỳ tích không thể nào quên. Hành trình của một nhân vật thầm lặng trong lịch sử. Bối cảnh lịch sử, Sài Gòn trước giờ là một thành phố căng thẳng. Để hiểu được vai trò đặc biệt của ông Triệu Quốc Mạnh, chúng ta cần quay lại bối cảnh lịch sử đầy biến động của Sài Gòn vào những ngày cuối tháng 4 năm 1975. Sau khi Hiệp định Paris được ký kết vào năm 1973, quân đội Mỹ chính thức rút khỏi Việt Nam, để lại chính quyền Việt Nam Cộng Hòa dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu trong tình trạng kiệt quệ cả về kinh tế lẫn tinh thần. Nội bộ chính quyền rạn nứt nghiêm trọng, tham nhũng tràn lan, quân đội mất dần ý chí chiến đấu. Trong khi đó, quân giải phóng miền Nam Việt Nam với khí thế thần tốc triển khai chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, từng bước áp sát các thành phố lớn, tiến thẳng về Sài Gòn, trái tim của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa. Đến tháng 4 năm 1975, tình hình trở nên cực kỳ căng thẳng. Nguyễn Văn Thiệu không thể cầm cự trước áp lực từ quân giải phóng và sự phản đối trong nội bộ, buộc phải từ chức vào ngày 21 tháng 4. Ông nhường ghế cho Phó Tổng thống Trần Văn Hương, nhưng chỉ vài ngày sau, vào ngày 28 tháng 4, Hương cũng chuyển giao quyền lực cho tướng Dương Văn Minh, một nhân vật được xem là ôn hòa, có mối liên hệ với lực lượng thứ ba nhóm trí thức yêu nước, không cực đoan, luôn ủng hộ hòa hợp dân tộc để chấm dứt chiến tranh. Dương Văn Minh lên nắm quyền trong bối cảnh Sài Gòn đã đứng bên bờ vực sụp đổ. Quân giải phóng đã tiến sát các cửa ngõ, bao vây thành phố từ nhiều hướng. Chính quyền Việt Nam Cộng Hòa không còn khả năng kháng cự và mọi hy vọng được đặt vào việc thương lượng để tránh một cuộc tắm máu. Tuy nhiên, điều khiến Dương Văn Minh lo lắng nhất không chỉ là cuộc thương lượng với phía cách mạng, mà còn là nguy cơ hỗn loạn trong nội bộ Sài Gòn. Lực lượng cảnh sát Sài Gòn, gia định, với khoảng 17.000 nhân sự, trải rộng trên 11 quận nội thành và 7 quận ngoại thành, vẫn là một thế lực đáng gờm. Trong số đó, lực lượng cảnh sát đặc biệt được huấn luyện để đàn áp các phong trào đấu tranh, nổi tiếng với sự tàn bạo và sẵn sàng nổ súng để bảo vệ chế độ. Nếu không kiểm soát được lực lượng này, họ có thể gây ra xung đột đẫm máu, biến Sài Gòn thành một chiến trường tan hoang ngay trong giờ phút cuối cùng. Một số đơn vị cảnh sát, đặc biệt là những đội đặc nhiệm, đã được trang bị vũ khí hạng nặng và có tư tưởng cực đoan, sẵn sàng chiến đấu đến cùng để bảo vệ chính quyền đang sụp đổ. Nếu để xảy ra tình trạng nồi ra nấu thịt như cách mà ông Minh lo ngại, hậu quả sẽ vô cùng thảm khốc, không chỉ cho quân đội hai bên mà còn cho dân chúng vô tội. Chính vì thế, Dương Văn Minh cần một nhân sự đặc biệt, một người vừa có uy tín trong ngành tư pháp, vừa am hiểu luật pháp, lại đủ bản lĩnh để kiềm chế lực lượng cảnh sát trong thời khắc nhạy cảm này. Ông cần một người có thể đứng giữa làn ranh, vừa làm việc cho chính quyền Sài Gòn, vừa có khả năng phối hợp ngầm với lực lượng cách mạng để đảm bảo một cuộc chuyển giao quyền lực ôn hòa. Và đó chính là lý do ông tìm đến Triệu Quốc Mạnh, một luật sư trẻ tuổi, một thẩm phán tài năng, nhưng cũng là một nhân vật bí ẩn với những hoạt động ngầm vì lý tưởng hòa hợp dân tộc. Triệu Quốc Mạnh, hành trình từ một cậu bé yêu nước đến thẩm phán tài năng. Triệu Quốc Mạnh sinh năm 1941 tại Sài Gòn, trong một gia đình có truyền thống yêu nước và ý thức dân tộc sâu sắc. Từ khi còn nhỏ, ông đã phải chứng kiến những đau thương mà chiến tranh và sự cai trị của thực dân Pháp mang lại. Những ký ức tuổi thơ của ông gắn liền với cảnh bạo lực và bất công. Có lần, khi chỉ mới là một cậu bé,
ông suýt mất mạng khi bị lính Pháp chĩa súng bắn trong lúc đi cùng cha trên đường phố Sài Gòn. Một kỷ niệm đau buồn khác là cái chết oan uổng của người anh họ, người chỉ lên Sài Gòn để nấu chè kiếm sống nhưng bị lính Pháp bắn chết không lý do. Những thảm cảnh ấy đã khắc sâu vào tâm trí cậu bé Triệu Quốc Mạnh, nuôi dưỡng trong ông một ước mơ cháy bỏng, chấm dứt chiến tranh, mang lại hòa bình và công lý cho dân tộc. Với trí tuệ vượt trội và ý chí mạnh mẽ, Triệu Quốc Mạnh lớn lên trong sự ham học hỏi. Ông thi đậu vào Đại học Luật tại Sài Gòn, một trong những ngôi trường danh giá nhất thời bấy giờ. Không dừng lại ở đó, ông tiếp tục theo đuổi học vấn và lấy bằng tiến sĩ kinh tế ở tuổi 23, một thành tích đáng kinh ngạc, đặc biệt trong bối cảnh đất nước đang chìm trong khói lửa chiến tranh. Với tài năng và sự nỗ lực không ngừng, ông được bổ nhiệm làm thẩm phán tại Tòa án Sài Gòn, trở thành thẩm phán trẻ nhất trong ngành tư pháp của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa. Vai trò này không chỉ khẳng định năng lực của ông, mà còn đặt ông vào một vị trí quan trọng trong hệ thống tư pháp của chế độ. Tuy nhiên, trái tim của Triệu Quốc Mạnh không thuộc về chính quyền mà ông đang phục vụ. Dù làm việc trong bộ máy Việt Nam Cộng Hòa, ông luôn mang trong mình lý tưởng hòa hợp dân tộc, chống lại chiến tranh leo thang và sự can thiệp của ngoại bang. Bí mật, ông gia nhập Ban Chí vận Mặt trận Sài Gòn, Gia Định, một thành phần thuộc lực lượng thứ ba nhóm trí thức yêu nước, đứng giữa làn ranh giữa hai phía, ủng hộ hòa bình và thống nhất đất nước. Năm 1966, ông chính thức gia nhập Đảng, hoạt động với tư cách một trí thức tiến bộ. Bên ngoài, ông vẫn là một thẩm phán, một phó biện lý uy tín, nhưng bên trong, ông liên lạc chặt chẽ với Ban Chí vận, chuẩn bị cho ngày chuyển giao quyền lực, ngày mà ông tin rằng sẽ mang lại hòa bình cho dân tộc. Đến năm 1971, ở tuổi 30, Triệu Quốc Mạnh đã vươn lên trở thành đệ nhất phó biện lý Tòa Sài Gòn, Gia Định, một vị trí quyền lực trong ngành tư pháp. Với vai trò này, ông không chỉ giám sát các hoạt động tư pháp mà còn có ảnh hưởng lớn đến lực lượng cảnh sát và quân cảnh, những lực lượng đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì trật tự ở Sài Gòn. Trong thời gian này, ông bắt đầu thiết lập mối quan hệ với tướng Dương Văn Minh, một nhân vật chính trị nổi bật, từng rời Việt Nam sang Thái Lan một thời gian và quay về với ý định xây dựng thế lực riêng. Dương Văn Minh, với tầm nhìn của mình, đã nhận ra tiềm năng ở Triệu Quốc Mạnh, một người trẻ tuổi, giỏi giang, am hiểu luật pháp và có khả năng kết nối với các nhóm trí thức tiến bộ. Chính mối quan hệ này đã đặt nền móng cho quyết định lịch sử sau này. Tháng 4 năm 1975, khi chính quyền Nguyễn Văn Thiệu sụp đổ và Dương Văn Minh chuẩn bị lên làm tổng thống, ông Minh mời Triệu Quốc Mạnh tham gia nội các. Ông đề nghị ông Mạnh đảm nhận một trong ba vị trí quan trọng: Tổng nha Cảnh sát, Đô trưởng Sài Gòn hoặc Chỉ huy trưởng lực lượng cảnh sát Sài Gòn, Gia Định. Đây là một lời mời đầy bất ngờ, nhưng cũng đặt ông Mạnh vào một tình thế khó khăn. Ban Chí vận Mặt trận Sài Gòn đã ra lệnh rõ ràng, không ai được tham gia chính quyền Sài Gòn. Là một thành viên trung thành của Ban Chí vận, ông Mạnh không thể trực tiếp liên lạc với đồng chí Mai Chí Thọ, trưởng ban, để xin ý kiến, do tình hình an ninh nghiêm ngặt và sự giám sát chặt chẽ của chính quyền Sài Gòn. Tuy nhiên, qua luật sư Trần Ngọc Liễn, một người đồng chí thân cận và cũng là thành viên lực lượng thứ ba, ông nhận được tín hiệu ngầm: hãy nhận lời, vì điều đó có lợi cho cách mạng. Quyết định này đánh dấu một bước ngoặt lớn trong cuộc đời Triệu Quốc Mạnh. Ông hiểu rằng nếu nắm quyền kiểm soát lực lượng cảnh sát, ông có thể ngăn chặn họ đàn áp, nổ súng, từ đó tạo điều kiện thuận lợi cho quân giải phóng tiến vào Sài Gòn một cách an toàn và ôn hòa. Tuy nhiên, hành động này cũng đầy rủi ro. Nếu chính quyền Sài Gòn phát hiện ông là người của cách mạng, ông có thể bị xử tử ngay lập tức. Thậm chí, trong nội bộ lực lượng thứ ba, ông cũng có nguy cơ bị hiểu lầm là kẻ phản bội nếu hành động của mình không được giải thích rõ ràng. Dù vậy, với lòng yêu nước mãnh liệt và niềm tin vào ngày toàn thắng, Triệu Quốc Mạnh quyết định liều mình chấp nhận. Ông đặt cược mạng sống của mình vào một mục tiêu cao cả: bảo vệ Sài Gòn khỏi cảnh đổ máu, mở đường cho cuộc giải phóng thành công. Sáng ngày 28 tháng 4 năm 1975, chính phủ Dương Văn Minh chính thức ra mắt trong sự gấp rút. Tướng Minh trao cho ông Mạnh một tờ giấy ghi 3 chức vụ để lựa chọn. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, ông Mạnh quyết định nhận vị trí chỉ huy trưởng lực lượng cảnh sát Sài Gòn, Gia Định, thay cho tướng Trang Sĩ Tấn, người đã di tản sang Mỹ cùng làn sóng di cư của các quan chức cấp tích di. Quyết định này được Dương Văn Minh phê chuẩn ngay lập tức. Chiều cùng ngày, luật sư Triệu Quốc Mạnh chính thức đến trụ sở Tổng nha Cảnh sát, nắm quyền chỉ huy khoảng 17.000 cảnh sát trải khắp mọi ngõ ngách của Sài Gòn, Gia Định, từ các khu vực trung tâm sầm uất đến những vùng ngoại ô xa xôi. Ngày 29 tháng 4 năm 1975, Sài Gòn rơi vào tình trạng hỗn loạn chưa từng có. Quân giải phóng tấn công từ nhiều hướng, tiến vào các cửa ngõ chính của thành phố. Chính quyền Việt Nam Cộng Hòa lung lay tận gốc, với nhiều quan chức cấp cao đã bỏ trốn hoặc đầu hàng. Trong nội bộ Sài Gòn, không khí căng thẳng bao trùm. Lực lượng cảnh sát đặc biệt, vốn khét tiếng với sự tàn bạo, sẵn sàng nổ súng để bảo vệ chế độ.
nhiều khu vực trong thành phố, đặc biệt là các quận nội thành, bắt đầu xuất hiện những dấu hiệu bất ổn. Một số đơn vị cảnh sát được trang bị vũ khí hạng nặng và mang tư tưởng cực đoan, chuẩn bị chiến đấu đến cùng, bất chấp lệnh thương lượng của Dương Văn Minh. Nguy cơ xung đột đẫm máu hiện hữu rõ rệt, đe dọa tính mạng của hàng triệu dân thường vô tội. Trong bối cảnh đó, Triệu Quốc Mạnh, với vai trò chỉ huy trưởng lực lượng cảnh sát, đã hành động một cách quyết đoán, nhanh chóng và hiệu quả. Ngay sau khi nhận chức, ông triệu tập các chỉ huy cảnh sát tại trụ sở Tổng nha Cảnh sát và ban hành một loạt mệnh lệnh mang tính sống còn. Đầu tiên, ông ra lệnh giải tán lực lượng cảnh sát, đặc biệt lực lượng được xem là mũi nhọn đàn áp của chính quyền Sài Gòn. Đây là một quyết định táo bạo, bởi lực lượng này không chỉ đông đảo mà còn có tư tưởng trung thành tuyệt đối với chế độ cũ. Tiếp theo, ông ra lệnh thả toàn bộ tù binh chính trị, những người bị chính quyền Sài Gòn giam giữ với cáo buộc là Việt Cộng. Việc thả tù binh không chỉ thể hiện tinh thần nhân đạo, mà còn gửi một thông điệp rõ ràng đến lực lượng cách mạng rằng ông đang tạo điều kiện cho một cuộc chuyển giao quyền lực ôn hòa. Quan trọng hơn cả, ông Mạnh yêu cầu toàn bộ 17.000 cảnh sát án binh bất động, tuyệt đối không được nổ súng. Ông tuyên bố dứt khoát trong các cuộc họp khẩn cấp, đây là giờ thương thuyết, không được phép nổ súng. Bất kỳ hành động bạo lực nào cũng sẽ gây tổn hại cho dân chúng và làm phức tạp tình hình. Khi một số quận gọi tổng đài xin chi viện để đối phó với các đơn vị quân giải phóng đang tiến vào, ông kiên quyết từ chối, không điều binh. Tất cả chờ kết quả thương lượng. Nhờ quyền lực của mình với tư cách là phó biện lý, tức công tố, và chỉ huy trưởng cảnh sát, ông đã khiến phần lớn lực lượng cảnh sát tuân lệnh, dù một số sĩ quan cấp cao vẫn do dự, lo sợ sẽ bị truy cứu trách nhiệm nếu không chống cự. Để giảm thiểu nguy cơ xung đột, ông Mạnh còn đưa ra một quyết định nhân văn, khuyến khích những cảnh sát lo sợ nguy hiểm được phép rời nhiệm sở, trở về nhà chăm sóc gia đình và hạn chế ra đường gây rối. Ông nói với các chỉ huy, ai cảm thấy không an toàn, hãy về với vợ con, đừng để Sài Gòn thêm đổ máu. Lời kêu gọi này không chỉ giúp giảm căng thẳng mà còn hạn chế sự hiện diện của các đơn vị cảnh sát trên đường phố, từ đó giảm nguy cơ đụng độ với quân giải phóng. Cả đêm 29 tháng 4, Sài Gòn căng như dây đàn. Tin tức về các cuộc tấn công của quân giải phóng lan truyền khắp thành phố, khiến dân chúng hoang mang. Trong nội bộ chính quyền Sài Gòn, một số phe phái cực đoan vẫn muốn chiến đấu đến cùng, bất chấp tình hình đã vô vọng. Để đảm bảo an toàn cho chính mình, Triệu Quốc Mạnh quyết định không trở về nhà, nơi ông có thể bị theo dõi hoặc ám hại. Thay vào đó, ông ẩn náu trong một căn hộ bí mật tại đường Kỳ Đồng, một khu vực yên tĩnh ở trung tâm Sài Gòn. Từ đây, ông tiếp tục liên lạc với các chỉ huy cảnh sát qua điện thoại, đảm bảo rằng mệnh lệnh của mình được thực thi triệt để. Rạng sáng ngày 30 tháng 4 năm 1975, quân giải phóng bắt đầu tiến vào trung tâm Sài Gòn. Điều kỳ diệu là họ gần như không gặp bất kỳ kháng cự nào từ lực lượng cảnh sát. Các đơn vị cảnh sát, dưới sự chỉ huy của Triệu Quốc Mạnh, đã tuân thủ nghiêm ngặt lệnh án binh bất động. Đến khoảng 10 giờ sáng, xe tăng của quân giải phóng mang số hiệu 843 và 390 húc đổ cổng chính dinh độc lập. Giữa trưa, Tổng thống Dương Văn Minh tuyên bố đầu hàng vô điều kiện qua sóng phát thanh. Chiến tranh chính thức chấm dứt và Sài Gòn được tiếp quản trong ôn hòa, gần như không có đổ máu. Nếu không có sự kiểm soát của Triệu Quốc Mạnh, 17.000 cảnh sát, một lực lượng hùng hậu, được trang bị tốt và có tư tưởng trung thành với chế độ cũ, có thể đã gây ra một cuộc giao tranh đẫm máu. Một kịch bản như vậy không chỉ dẫn đến thương vong lớn cho cả hai phía, mà còn buộc quân giải phóng phải đàn áp mạnh tay, gây tổn thất nghiêm trọng cho dân thường. Nhờ những quyết định kịp thời của ông giải tán lực lượng đặc biệt, thả tù binh, cấm nổ súng, Sài Gòn đã tránh được cảnh tan hoang trong giờ phút cuối cùng của cuộc chiến. Bên cạnh Triệu Quốc Mạnh, còn có nhiều trí thức khác thuộc lực lượng thứ ba đã đóng góp thầm lặng cho cuộc giải phóng Sài Gòn. Những cái tên như luật sư Trần Ngọc Liễn, nghị sĩ Ngô Công Đức, ký giả Chu Tử, kiến trúc sư Huỳnh Tấn Phát đã hoạt động không mệt mỏi trong bóng tối, vận động chính quyền Sài Gòn giảm đàn áp, chuyển sang đối thoại với lực lượng cách mạng. Họ là cầu nối quan trọng, giúp xây dựng sự tin tưởng giữa hai phía trong những ngày cuối cùng của cuộc chiến. Ví dụ, luật sư Trần Ngọc Liễn, với vai trò lãnh đạo Hội luật sư Sài Gòn, đã nhiều lần gặp gỡ các quan chức cấp cao của chính quyền Sài Gòn, thuyết phục họ từ bỏ ý định kháng cự. Tương tự, nghị sĩ Ngô Công Đức, với uy tín của mình, đã kêu gọi hòa bình và hòa giải dân tộc qua các bài phát biểu công khai. Ban Chí vận Mặt trận Sài Gòn gia định đóng vai trò trung tâm trong việc phối hợp các hoạt động ngầm của lực lượng thứ ba. Dưới sự chỉ đạo của đồng chí Mai Chí Thọ, ban đã thiết lập một mạng lưới liên lạc bí mật, đảm bảo rằng các trí thức như Triệu Quốc Mạnh và Trần Ngọc Liễn có thể hoạt động mà không bị lộ. Nhờ sự phối hợp ăn ý giữa Ban Chí vận và lực lượng thứ ba, Sài Gòn đã tránh được cảnh đổ máu, tạo điều kiện cho một cuộc chuyển giao quyền lực ôn hòa, một kỳ tích hiếm có trong lịch sử chiến tranh thế giới. Sau ngày 30 tháng 4 năm 1975,
Chiến công của Triệu Quốc Mạnh được chính quyền cách mạng ghi nhận. Với vai trò quan trọng trong việc ngăn chặn xung đột và bảo vệ Sài Gòn, ông được mời đảm nhận nhiều chức vụ hành chính cấp cao trong chính quyền mới. Tuy nhiên, với bản tính khiêm nhường và không màng danh lợi, ông từ chối mọi vinh quang. Ông chỉ mong trở lại công việc bảo trợ viên pháp lý, phục vụ đúng chuyên môn của mình. Ông tham gia đoàn luật sư thành phố Hồ Chí Minh, tiếp tục tư vấn pháp luật cho người dân, đặc biệt là những người nghèo khó không có điều kiện tiếp cận dịch vụ pháp lý. Trong những năm 1980 đến 1990, khi đất nước bước vào thời kỳ đổi mới, Triệu Quốc Mạnh tích cực đóng góp ý kiến pháp lý, giúp xây dựng một hệ thống pháp luật công bằng và tiến bộ hơn. Ông trở thành cầu nối quan trọng, hỗ trợ các luật sư và thẩm phán của chế độ cũ hòa nhập với xã hội mới. Có thời kỳ, ông tham gia ban thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hồ Chí Minh, đại diện cho tiếng nói của nhân dân, đặc biệt là những người yếu thế trong xã hội. Ở tuổi xế chiều, Triệu Quốc Mạnh vẫn không ngừng cống hiến. Ông tận tụy tư vấn pháp luật miễn phí cho người nghèo, giúp họ giải quyết các tranh chấp pháp lý và bảo vệ quyền lợi của mình. Dù có cơ hội nắm giữ những vị trí cao hơn, ông luôn chọn cách sống giản dị, tránh xa danh vọng và quyền lực. Trong một lần chia sẻ với đồng nghiệp, ông nói: "Nếu tôi không dám liều mình trong những ngày cuối tháng 4 năm 1975, có thể Sài Gòn đã chìm trong biển máu. Cũng có thể tôi đã chết nếu bị nghi ngờ. Nhưng sau tất cả, đất nước đã hòa bình, và tôi đã thực hiện được nguyện ước từ nhỏ." Với nụ cười hiền hậu, ông để lại một tấm gương sáng về lòng yêu nước, về sự sẵn sàng gạt bỏ lợi ích cá nhân để cống hiến cho dân tộc. Thưa quý khán giả, câu chuyện về luật sư Triệu Quốc Mạnh là một minh chứng sống động cho lòng can đảm, trí tuệ và tinh thần hy sinh vì đại nghĩa. Trong 24 giờ ngắn ngủi, từ sáng ngày 29 tháng 4 đến trưa ngày 30 tháng 4 năm 1975, ông đã làm nên một kỳ tích lịch sử. Với vai trò chỉ huy trưởng lực lượng cảnh sát Sài Gòn, gia định, ông không cần đến những hành động phô trương hay thay đổi lớn lao. Bằng cách sử dụng quyền lực của mình một cách giản dị nhưng hiệu quả, ông đã ra lệnh giải tán lực lượng cảnh sát đặc biệt, thả tù binh và yêu cầu 17.000 cảnh sát án binh bất động. Nhờ đó, quân giải phóng đã tiến vào Sài Gòn một cách an toàn và thành phố tránh được cảnh đổ máu trong giờ phút cuối cùng của cuộc chiến. Tấm gương của Triệu Quốc Mạnh nhắc nhở chúng ta rằng, trong những thời khắc nguy nan, một quyết định đúng đắn, một hành động can đảm có thể thay đổi cả cục diện lịch sử. Ông không màng danh lợi, không tìm kiếm vinh quang, nhưng những gì ông làm trong 24 giờ ấy đã để lại dấu ấn không thể xóa nhòa trong lịch sử Việt Nam. Ông là biểu tượng của lòng yêu nước, của sự hy sinh thầm lặng và của tinh thần hòa hợp dân tộc, những giá trị vẫn còn nguyên vẹn ý nghĩa trong thời đại hôm nay. Hy vọng qua câu chuyện này, các bạn sẽ hiểu thêm về những nỗ lực thầm lặng của những con người như Triệu Quốc Mạnh, những người không xuất hiện trên những trang sử hào hùng, nhưng đã góp phần làm nên kỳ tích ngày thống nhất đất nước. Họ là những người hùng thực sự, những người đã đặt lợi ích của dân tộc lên trên cả mạng sống của mình. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Lịch sử Tinh Hoa trong hành trình khám phá lịch sử đầy cảm xúc hôm nay. Nếu các bạn yêu thích câu chuyện này, đừng quên nhấn like, share và subscribe để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Hãy để lại bình luận, chia sẻ cảm nhận của các bạn về ông Triệu Quốc Mạnh và những câu chuyện lịch sử mà các bạn muốn chúng tôi kể trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.